Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Đoàn đội Vương An Vũ tung rất nhiều bài viết nói hình tượng của mình và Lý Hiện giống nhau. Đoàn đội còn hạ giá thấp chặn tài nguyên của Lý Hiện nhưng không thành, sau lưng Vương An Vũ có người push, chỉ có điều đoàn đội quá nóng vội. Mà Lý Hiện không quan tâm lưu lượng lắm, chỉ muốn làm một diễn viên thuần túy nên anh ấy cũng không quan tâm chuyện người mới thượng vị có thể tranh đoạt mất danh tiếng của mình. Anh ấy muốn rời Nhất Tâm nhưng còn chưa đàm phán xong với công ty mới thì bị lãnh đạo Nhất Tâm phát hiện. Lãnh đạo Nhất Tâm âm thầm gây sức ép khiến anh ấy phải ngoan ngoãn gia hạn hợp đồng, vì vậy Lý Hiện, Mã Y Lợi, Chu Á Văn đều đã gia hạn hợp đồng với công ty. Anh ấy thực sự rất hào phóng, lúc trước khi còn chưa hot, lúc đóng máy còn lì xì cho đoàn phim nữa, các giáo sư của Bắc Điện cũng rất hỗ trợ Lý Hiện, nếu có đoàn phim tuyển người ở Bắc Điện. Họ thấy vai nào hợp là đều đề cử Lý Hiện. Trước khi Lý Hiện nổi tiếng, anh ấy chỉ là một diễn viên phim cấp thấp, chế tác nhỏ. Sau khi nổi tiếng, mọi người phát hiện ra rằng anh ấy và Dương Tử là bạn học cùng lớp, và họ cũng hợp tác với nhau để tổ chức bữa tiệc của sinh viên năm nhất. Anh ấy cũng là người đại diện các tân sinh viên lên phát biểu. Điều thú vị là Lý Hiện cũng trở nên nổi tiếng sau khi hợp tác với Dương Tử. Mọi người phải công nhận rằng hai người này thực sự rất có duyên. Người phát ngôn tiếp theo của thương hiệu thời trang ý Zegner là Lý Hiện, thông báo chính thức sẽ được công bố trong vài ngày tới. Có nhiều người thắc mắc tài nguyên này là Lý Hiện giành lấy của Trần Vĩ Đình sao? Đó là không phải, chỉ là trước đó nhãn hàng có hợp tác với Trần Vĩ Đình, nhưng thời gian hợp đồng đã hết. Và tiếp theo nhãn hàng đã lựa chọn hợp tác với Lý Hiện, chỉ có vậy mà thôi, nên không hề có chuyện cạnh tranh tài nguyên giữa hai nhà. Giải Kim Tảo cây chổi vàng điện ảnh Trung Quốc lần thứ 12 đã bắt đầu cuộc bình chọn trực tuyến kéo dài 15 ngày. Kim Tảo là giải thưởng do cư dân mạng và các nhà phê bình phim độc lập bình chọn. Được lập ra từ năm 2007 nhằm trao cho những tác phẩm điện ảnh, diễn viên, vai diễn, các hạng mục liên quan được coi là dở tệ nhất trong năm, tương đương với giải Mâm Xôi Vàng. Và tên của Lý Hiện đã xuất hiện trong danh sách đề cử diễn viên nam tệ nhất năm, cụ thể Lý Hiện với phim Để Đạt Chi Mê và phim Xích Hồ Thư Sinh đã có tên trong danh sách đề cử của giải thưởng này. Phần lớn khán giả tỏ ra bất mãn khi Lý Hiện lại xuất hiện trong các đề cử của cây chổi vàng. Tuy nhiên, nói đi phải nói lại, với Lý Hiện không thể phủ nhận một điều, kể từ sau Cá Mực Hầm Mật, tên tuổi của anh được khán giả biết đến nhiều hơn, song Lý Hiện không thể duy trì độ hot của bản thân trong thời gian lâu. Cho đến nay, ngoài Cá Mực Hầm Mật, anh vẫn chưa có được bộ phim nào khiến khán giả ấn tượng ngay khi nhắc tới tên. Sau Chân Tướng Trầm Mặc, danh tiếng của Bạch Vũ tăng lên không ít, tài nguyên lại trở về dồi dào, sắp tới anh ấy sẽ quay một movie của đạo diễn Kinh Khuyên. Gần đây Bạch Vũ đã chặn một đại ngôn của Nhậm Gia Luân, sau khi Nhậm Gia Luân đổi người đại diện thì người này làm ăn chậm chạp, còn không chịu chi tiền quan hệ xã hội nữa. Nhậm Gia Luân có danh tiếng tương đối tốt trong giới phim ảnh, phim anh đóng rất dễ ra vòng fan. Về sau sẽ thử nghiệm phim thị trường, còn sẽ phát hành ca khúc mới. Hợp đồng thương mại của anh ấy ở Hòa Tụng, hợp đồng phim ảnh ở Hoan Thủy. Năm nay thành tích phim ảnh của anh rất khá, vài bộ phim để anh thành tiểu sinh bạo hồng. Anh và Hoan Thủy hợp tác rất tốt, không có ý định rời khỏi công ty. Cho nên Hoan Thủy cũng rất nâng đỡ anh, cho anh rất nhiều quyền lợi nhận phim bên ngoài. Tiếp theo ngoại trừ tham gia hoạt động mừng năm mới thì vẫn sẽ tiếp tục quay phim. Lam Diễm đột kích cũng đã lấy được giấy phép phát sóng trên đài. Nhậm Gia Luân dạo này vẫn đang đóng phim trong đoàn phim, ít xuất hiện công khai trừ vài hoạt động không thể vắng mặt như tiệc cuối năm. Thỉnh thoảng không có lịch trình thì chạy event, chẳng hạn như tham gia sự kiện cuối năm. Thời gian dạo gần đây, anh ấy xuất hiện không đủ nhiều, đợi khi quay phim xong, anh sẽ tham gia rất nhiều show tạp kỹ. Kế tiếp đến mục tiêu nghỉ ngơi, con đường anh ấy đang đi là kết hợp lưu lượng và thực lực. Về tài nguyên của anh, ekip hoặc tự mình bàn bạc, chất lượng hơn hẳn so với lúc trước. Sau khi hợp tác với Hòa Tụng, chất lượng thương vụ đã được cải thiện trở lại. Sau khi anh tạm biệt người đại diện cũ của mình, ekip thật sự đã rất luống cuống trong một khoảng thời gian. Chuyện xuất hiện ít hơn hẳn trong khoảng thời gian này cũng liên quan đến nó, anh sau này sẽ lộ diện nhiều hơn. Sau khi hợp tác cùng Hòa Tụng, chất lượng tài nguyên của anh ấy đã được cải thiện, sau này việc tuyên truyền cũng sẽ được điều chỉnh tăng cường hơn. Bộ phim truyền hình Lam Diễm đột kích đã được cấp giấy phép phát sóng và dự kiến chiếu trong tháng này. Tiểu thư Quạ Đen và Tiên sinh Thạch Sùng dự kiến phát sóng vào đầu tháng 2. Ngự Giao Ký sẽ khởi quay vào Tết âm lịch. Gần đây Youku chụp được hình ảnh Nhậm Gia Luân sau khi kết thúc công việc thì đưa vợ đi mua sắm ở trung tâm thương mại. Anh ấy còn đích thân làm lái xe chở vợ mình đi. Đây là lần hiếm hoi có truyền thông chụp được hình ảnh vợ chồng Nhậm Gia Luân chung khung hình. Tình cảm của hai vợ chồng thật sự ngọt ngào. Tuy Nhậm Gia Luân đã kết hôn, nhưng hiện tại giá trị thương mại của anh ấy còn cao hơn một số lưu lượng chưa kết hôn, mà gia đình anh ấy đang chuẩn bị có bé thứ hai rồi.
Tình cảm vợ chồng hai người thì tốt không cần nói, anh ấy luôn từ chối những buổi tụ tập không cần thiết, là một người đàn ông tốt. Nhậm Gia Luân sẽ tham gia xuân vãn cuối năm, sắp tới đây Nhậm Gia Luân sẽ cùng tham gia sự kiện đêm hội gào thét của IQIYI cùng Đàm Tùng Vận vào ngày 15 tháng 1. Tuy Hữu Phỉ đã chiếu được một thời gian nhưng Chu Khiết Quỳnh vẫn không dám marketing, vấn đề không phải cô ấy không muốn PR mà là không dám. Nguyên nhân thì mọi người còn nhớ vụ sửa kịch bản ầm ĩ mà Triệu Lệ Dĩnh phải trực tiếp lên tiếng chứ, Chu Khiết Quỳnh cũng tham gia vào việc này. Đất diễn của cô ấy tăng lên không ít, sau khi đoàn làm phim đứng ra giải thích thì cảnh của cô ấy bị cắt đi khá nhiều. Bản thân Chu Khiết Quỳnh không thiếu tài nguyên, chỉ là chất lượng tường, gần đây cô ấy đã tìm được chỗ dựa mới, là một lãnh đạo cao cấp của 271. Người này cấp tài nguyên cho cô ấy khá hào phóng, Chu Khiết Quỳnh hiện tính là tuyến 3 đi, tương lai còn phải xem tác phẩm. Gần đây Trình Tiêu tiếp xúc một bộ phim ngọt ngào nhưng sau khi Chu Khiết Quỳnh biết được đã chủ động hạ giá cướp tài nguyên. Thậm chí còn tung bản thảo chê diễn xuất của Trình Tiêu, phương hướng và định vị của hai người quá giống nhau nên tài nguyên cạnh tranh rất kịch liệt. Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh về sau có hợp tác tiếp hay không thì khó mà nói trước, quan hệ của đoàn đội hai người bọn họ cũng khá tốt. Khi hợp tác hai bên đều rất vui vẻ, không loại trừ có cơ hội hợp tác lần thứ hai. Hữu Phỉ tuy có khen chê nhưng đã mang lại cho nhà đầu tư không ít lợi nhuận, tư bản thực sự hài lòng, còn đứng ra đẩy đại ngôn cho Triệu Lệ Dĩnh. Cho nên có thể nói, Hữu Phỉ hoàn toàn không ảnh hưởng gì đến danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh cả. Đoàn phim và bên phát sóng hiện tại rất hài lòng với số liệu bộ phim và phản hồi từ thị trường. Bên sản xuất đã có lời, còn bên phát sóng còn đưa cho Triệu Lệ Dĩnh tới 3 đại ngôn mới, đều đang trong quá trình thảo luận rồi. Cô ấy hiện tại chưa biết sẽ tham gia hay từ chối show của đài nào. Đặc biệt là đài Lam, phương hướng của Triệu Lệ Dĩnh luôn rõ ràng, vẫn đi con đường mà Hoàng Bân định hình cho trước đây. Chính là thực lực và lưu lượng đều phải có, hơn nữa cô ấy chọn kịch bản rất thận trọng. Nhờ vậy là người truyền hình thành công nhất trong lứa tiểu hoa sau 85, cô ấy sẽ rất nhanh kết thúc hợp đồng với Hòa Tùng. Vào thời kỳ quá độ này cô ấy sẽ không nhận phim, bởi vì thù lao sẽ phải chia cho Hòa Tùng. Triệu Lệ Dĩnh nhắm được một kịch bản rất tốt ở Chính Ngọ nhưng mãi chưa ký kết được, chỉ có thể duy trì quan hệ với đạo diễn để giữ kịch bản. Về việc cô ấy đang bàn bạc hợp tác lần 2 với Chính Ngọ, cô ấy thực sự muốn hợp tác lâu dài với Chính Ngọ, chỉ là Chính Ngọ bình đẳng với tất cả diễn viên. Không phải từng hợp tác thì sẽ thân hơn người khác, cho nên nhân vật Triệu Lệ Dĩnh lấy được không phải là viết riêng cho cô ấy, điều này rất không thực tế. Chính Ngọ sẽ căn cứ vào khả năng diễn xuất cùng mức độ phù hợp với nhân vật để chia vai, đây cũng là phương pháp phù hợp với mọi kiểu diễn viên trong giới. Cho nên cuối cùng quyết định vẫn nằm ở việc Chính Ngọ muốn tìm diễn viên như thế nào thôi. Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn không quan tâm đến tình sử của Phùng Thiệu Phong. Có ai đó muốn dùng chuyện này gây ảnh hưởng đến sự nghiệp của cô ấy thì đã chọn sai cách rồi. Đối với chuyện này thái độ của cô ấy luôn bình thản. Nhưng có kẻ nào đó cố chấp làm quá thì Triệu Tiểu Đao sẽ tái xuất giang hồ. Gần đây có một sự kiện muốn mời Trần Hiểu và Triệu Lệ Dĩnh cùng tham gia. Cho dù phía tổ chức hứa sẽ không để hai người cùng xuất hiện thì Triệu Lệ Dĩnh vẫn từ chối, cuối cùng phía tổ chức đã chọn Triệu Lệ Dĩnh. Loại Trần Hiểu, gần đây có tin đồn Triệu Lệ Dĩnh sẽ diễn Trường Tương Tư, đây là do đoàn làm phim cố ý cọ nhiệt. Mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Gia Hành rất không tốt. Đêm hội IQIYI đã chính thức đăng tải poster của Tiêu Chiến sau một loạt thông tin chưa xác thực trong những ngày qua, sau nhiều ngày úp mở. Đêm hội IQIYI, tổ chức đã chính thức thông báo Tiêu Chiến sẽ có mặt trong sự kiện diễn ra vào tối ngày 15 tháng 1 vừa qua. Có cư dân mạng bắt gặp hình ảnh nam nghệ sĩ 9X đã đến Thanh Đảo để ghi hình sự kiện này, điều này đã khiến cho người hâm mộ của anh cảm thấy phấn khích. Một số fan của Tiêu Chiến đã đến Thanh Đảo với hy vọng có thể tận mắt nhìn thấy thần tượng. Tin chắc đêm nay lại là một đêm không ngủ của các tiểu phi hiệp tên fandom của Tiêu Chiến, vì ai nấy cũng ôm hy vọng anh sẽ ẵm nhiều giải thưởng khi đến với sự kiện này. Cách ăn mặc của nam thứ, Lăng Điện Hạ đột nhiên trở thành tâm điểm quan tâm của cư dân mạng vì anh chàng vùi lấp bản thân thật kín đáo sau các lớp quần áo vì tình hình dịch bệnh vẫn chưa kết thúc. Sự kiện đêm hội IQIYI đã mời đến những khách mời khủng của showbiz Hoa ngữ như Thái Từ Khôn, Nhậm Gia Luân, Trần Vĩ Đình, Hoàng Cảnh Du, Tần Lam, Kim Thần, The Nile cùng các nghệ sĩ khác. Thảm đỏ sẽ diễn ra vào lúc 17 giờ 30 tối nay.